Công Giáp kết nối với trang trại người châu Âu, mở ra cơ hội thoát nghèo cho bản làng vùng núi châu Phi. Chào các bạn, như mọi người đã biết, trước kia, Công Giáp đã từng đến gặp ông chủ trang trại người Bồ Đào Nha, để hỏi giá mua lại trang trại rộng lớn này, nhằm mục đích giúp đỡ người dân bản có đất canh tác thoát nghèo. Trang trại người Bồ Đào Nha là một trang trại rất quy mô và rộng lớn. Chủ của trang trại này là thầy hiệu trưởng của một trường đại học danh tiếng bậc nhất của Angola. Ông là người Bồ Đào Nha, năm nay hơn 90 tuổi. Ý định của ông chủ người Bồ muốn bán đi trang trại để có tiền về nước chữa bệnh. Trang trại này ông để cho cháu người Angola làm quản lý. Tuy tuổi cao nhưng vài tháng ông lại bay đi bay về để xem xét công việc của trang trại. Công Giáp cũng đã ngỏ lời muốn thu mua khu trang trại vài trăm hecta này, nhưng số tiền để mua lại khu trang trại thực sự quá lớn đối với Công Giáp. Nên mặc dù thấy rất tiếc vì đất ở đây quá đẹp, lại có vườn cây ăn quả, máy cày nhà kho, nhưng Công Giáp cũng đành chịu. Khu trang trại của người Bồ được quy hoạch rất hoành tráng và khoa học. Tất cả các dòng suối ở đây đều nằm trên đất người Bồ, cho nên họ lập ra những mạng lưới kênh mương chằng chịt, đưa nước đến từng khu trồng trọt. Hệ thống kênh mương ở đây giống như những mạch máu nhỏ len lỏi vào từng tế bào. Điều đặc biệt ở trang trại này là tưới nước không cần dùng máy bơm, muốn nước tưới vào khu vực nào chỉ cần ngăn nước chảy vào khu vực khác là được. Vì sở hữu nguồn nước tự nhiên dồi dào và có nước quanh năm, cho nên trang trại này trồng không thiếu một thứ gì, từ các loại cây ăn quả như bơ, quýt đến các loại rau củ quả như hành, cà chua, bắp cải, su hào vân vân. Theo lời chia sẻ của anh quản lý trang trại người Bồ rằng, do thiếu nguồn vốn nên trang trại chỉ canh tác một diện tích vừa phải, nhưng số tiền lợi nhuận thu về trừ thuế và tiền giống, phân, nhân công các thứ thì cũng không hề nhỏ. Công Giáp phải nói là mê tít với mảnh đất của ông chủ người Bồ Đào Nha này. Đất ở đây quá bằng phẳng màu mỡ, nguồn nước dồi dào, nếu trồng được lúa ở đây thì không gì bằng. Ở các bản làng Công Giáp đang giúp đỡ, mặc dù đất đai bao la rộng lớn, nhưng toàn là những vùng đất chết, chó ăn đá gà ăn sỏi, vì không có nguồn nước suối tự nhiên nào, muốn làm thì phải dựa vào nước trời. Cho nên người dân chỉ làm được trong những tháng mùa mưa, còn mùa khô thì hầu hết đều bỏ hoang. Do vậy cuộc sống người dân vùng đồi núi Angola này cứ nghèo đói mãi là vậy. Từ khi được Công Giáp đứng ra hỗ trợ tìm mua đất dạy người dân làm nông nghiệp, dần dà cuộc sống của người dân bản thay da đổi thịt từng ngày. Công Giáp vẫn với phương châm cùng ăn, cùng ở, cùng làm với người dân. Công Giáp hỗ trợ đào ao để lấy nước tưới, mua giống phân bón và dạy người dân cách trồng trọt sao cho đạt năng suất cao. Khi mọi việc đã đi vào ổn định, anh để người dân bản tự làm trên những mảnh đất ấy. Những thành tựu và kết quả thu được từ lợi nhuận bán nông sản, Công Giáp để người dân toàn quyền quản lý. Đơn cử như gần đây, trang trại 4 bản làng và bản Đan Lát thu về nguồn lợi nhuận kỷ lục từ việc bán hành. Được nhìn thấy số tiền lớn lần đầu tiên trong đời được tự tay làm ra, người dân bản ai nấy cũng đều rưng rưng nước mắt vì vui mừng hạnh phúc. Thật công nhận Công Giáp rất mát tay trong việc giúp đỡ những người dân bản nghèo đói châu Phi. Anh như là một ông thần tài vui tính, đi đến đâu thì bản làng ấy đều ấm no đến đó. Bên cạnh những thành công của Công Giáp, thì cũng không quên nhắc đến sự đóng góp đồng hành của Sơn Thạch và sự hỗ trợ về vật chất và tinh thần của Mạnh Thường Quân và khán giả Việt Nam. Đó là những động lực rất lớn để Công Giáp có thể cố gắng hơn nữa giúp đỡ nhiều bản làng châu Phi thoát nghèo. Công Giáp không những giúp người dân trồng trọt để cứu đói, mà Công Giáp còn giúp người dân hướng tới làm giàu khi anh hỗ trợ giúp anh quản lý bản Đan Lát thu mua nông sản, đem lên thủ đô Luanda để bán kiếm lời. Công Giáp dựa vào mối quan hệ rộng rãi của mình, đã kết nối giới thiệu cho anh quản lý sang trang trại người Bồ Đào Nha để thu mua nông sản. Theo như anh quản lý trang trại người Bồ chia sẻ, rất nhiều thương lái đến đây thu mua nông sản, nhiều người còn đặt cọc trước cả tiền để làm chỗ đứng chân. Công Giáp cũng biết, thương trường như chiến trường, khi cơ hội đến phải nắm bắt ngay. Công Giáp cũng đã tâm sự với anh quản lý thương lái bản Đan Lát rằng, ở đây có rất nhiều thương lái. Mình mới tập tành sẽ không bằng họ được, chấp nhận trả giá cao hơn tí, coi như mình ăn lợi ít hơn để lấy lòng người chủ. Ở đây số lượng rau củ quả rất chi là nhiều, phải tính mỗi loại vài chục tấn, mình ăn lợi ít nhưng số lượng lớn, thì tính ra cộng tất cả lại thì con số tiền lợi không hề nhỏ. Sau khi thương lượng với người quản lý trang trại của ông chủ Bồ thành công, Công Giáp có khuyên anh thương lái phải lên thủ đô Luanda ngay lập tức một chuyến, để hỏi giá sỉ rau củ quả, sau đó về đây thương lượng nhập hàng. Người quản lý trang trại của ông chủ người Bồ, tuy bề ngoài hơi ít nói nhưng rất là nhiệt tình, đối với Công Giáp thì anh ta cũng rất có cảm tình và ấn tượng. Cho nên, khi Công Giáp dẫn anh thương lái bản Đan Lát đến để giới thiệu thu mua nông sản, Công Giáp có trình bày rằng anh bán người khác mua thế nào thì anh thương lái sẽ mua như vậy. Rất mừng là tiếng nói của Công Giáp cũng rất có uy tín, nên anh quản lý trang trại người Bồ sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để anh thương lái bản Đan Lát đứng chân thu mua nông sản ở đây. Đây được xem như là thương vụ làm ăn lớn nhất từ trước đến nay của anh thương lái bản Đan Lát.
Như thế này, thì không mấy chốc số tiền nợ của ông chủ vườn xoài sẽ được người dân bản Đan Lát trả xong sớm nhất. Bằng cách khuyên thương lái mua sản phẩm với giá cao hơn một chút, Công Giáp nhằm tạo ấn tượng tốt ban đầu với người bán. Thiện chí ban đầu này là cần thiết để thiết lập mối quan hệ kinh doanh lâu dài, đặc biệt trong một thị trường mà sự tin cậy và uy tín được đánh giá cao. Chiến lược bù đắp lợi nhuận biên thấp bằng khối lượng cao là một chiến thuật kinh doanh cổ điển thông minh. Bằng cách tập trung vào tổng lợi nhuận thu được từ số lượng lớn, thay vì biên lợi nhuận cao trên các giao dịch nhỏ, thương lái có thể đảm bảo một nguồn thu ổn định và xây dựng được sự hiện diện vững chắc trên thị trường. Cách tiếp cận này cũng đảm bảo rằng thương lái có nguồn cung sản phẩm liên tục trong suốt cả năm. Khả năng mua sản phẩm một cách ổn định và với số lượng lớn có thể dẫn đến sự đối xử ưu tiên từ phía người bán, làm mạnh thêm mối quan hệ kinh doanh. Chiến lược của Công Giáp cho thấy một tầm nhìn dài hạn. Thay vì tìm kiếm lợi nhuận cao ngay lập tức, trọng tâm là tăng trưởng bền vững và thiết lập sự hiện diện mạnh mẽ trên thị trường theo thời gian. Sự kiên nhẫn và tầm nhìn này rất quan trọng cho sự thành công lâu dài trong kinh doanh. Bằng cách định vị thương lái sẵn sàng trả giá cao hơn một chút, Công Giáp giúp tạo sự khác biệt cho anh ta so với các thương lái khác. Điều này có thể thu hút người bán đang tìm kiếm người mua đáng tin cậy và trân trọng sản phẩm của họ, qua đó giảm cạnh tranh chỉ dựa trên giá cả. Tóm lại, chiến lược của Công Giáp là một sự kết hợp thông minh giữa hiểu biết thị trường, xây dựng mối quan hệ và kế hoạch dài hạn. Nó không chỉ giúp thương lái mới có được chỗ đứng trong một thị trường cạnh tranh, mà còn đảm bảo tăng trưởng kinh doanh bền vững và có lợi nhuận. Cách tiếp cận này thể hiện tư duy chiến lược và sự hiểu biết sâu sắc. Về động lực kinh doanh của Công Giáp. Thực sự, anh quản lý bản Đan Lát đã được mở mang tầm mắt khi được đến thăm trang trại của người Bồ, và đặc biệt có cơ hội thu mua nông sản ở đây. Công Giáp đã quá nhiệt tình dìu dắt anh quản lý bản Đan Lát được tiếp cận với vựa nông sản khổng lồ này. Bây giờ anh quản lý bản Đan Lát đã đứng được một chân vào thu mua vựa nông sản ở đây, còn lại có nắm bắt được cơ hội hiếm có này hay không là do ở anh thương lái. Như Công Giáp chia sẻ, không phải ai cũng có thể kinh doanh buôn bán được đâu các bạn ạ, phải có cái duyên và sự khéo léo trong ăn nói mới thuyết phục được người bán. Hy vọng anh thương lái sẽ không phụ lòng của Công Giáp nhiệt tình giúp đỡ, con thuyền buôn của anh thương lái chính thức vươn ra biển lớn, giúp người dân bản Đan Lát trả hết nợ vươn lên thoát nghèo. Công Giáp cũng ấp ủ một dự định táo bạo khi đến đây, là có nhà ý muốn mượn của anh quản lý trang trại người Bồ một ít đất gần con suối để trồng lúa, vì đất ở đó rất bằng phẳng, chất đất rất màu mỡ nên trồng lúa là tuyệt vời. Đối với nông nghiệp trồng lúa nước thì việc ổn định được nguồn nước là được xem như thành công 50% rồi, còn lại phụ thuộc vào kinh nghiệm, thời tiết khí hậu, phân giống và sự chăm sóc. Như kinh nghiệm lúa nước của ông bà ta là nhất nước, nhì phân, tam cần, tứ giống. Sở dĩ Công Giáp muốn mượn một ít đất để thử nghiệm lúa, vì anh nhận thấy đất đó rất tốt mà không làm gì mà hoang phí quá. Vì vậy anh cũng liều mình hỏi thử thăm dò xem sao, nếu được là điều đáng mừng cho người dân bản, còn không được thì cũng không sao. Một số khán giả cũng thấy việc Công Giáp mượn đất của người Bồ để trồng lúa là điều khó khăn. Vì mọi quyết định ở trang trại đều do ông chủ người Bồ quyết định, anh quản lý ở đây chỉ đóng vai trò trông coi và không có quyền để quyết định. Vả lại, nếu trường hợp được cho mượn đất trồng lúa, nếu lúa chưa được thu hoạch mà có người đến thu mua thì mình phải trả lại đất cho người ta, thì lại vừa tốn công vừa tốn của. Việc Công Giáp cố gắng mượn đất để trồng lúa giúp dân bản thoát đói nghèo là một nỗ lực đáng khen ngợi, nhưng cần đánh giá lại các lựa chọn và chiến lược tiếp cận để đảm bảo sử dụng hiệu quả thời gian và nguồn lực, đồng thời tìm kiếm những cơ hội khả thi hơn. Công Giáp nên cố gắng liên lạc trực tiếp với chủ trang trại người Bồ Đào Nha. Việc này có thể giúp trình bày rõ ràng mục đích và kế hoạch của mình, đồng thời thuyết phục chủ trang trại về những lợi ích mà việc cho mượn đất có thể mang lại, chẳng hạn như việc tạo ra giá trị bền vững cho cộng đồng địa phương. Khi gặp chủ trang trại, Công Giáp nên chuẩn bị một kế hoạch chi tiết về cách sử dụng đất, bao gồm cả các lợi ích cụ thể cho chủ trang trại. Ví dụ, Công Giáp có thể đề xuất chia sẻ một phần sản lượng, hoặc trả phí thuê đất trong thời gian ngắn hạn. Bất kể kết quả của cuộc thương lượng lần này như thế nào, Công Giáp nên xây dựng và duy trì mối quan hệ tốt với chủ trang trại và người quản lý. Việc này có thể mở ra cơ hội hợp tác trong tương lai hoặc hỗ trợ từ các bên liên quan khác. Mong rằng nhận được tin vui từ anh quản lý trang trại người Bồ trong thời gian sớm nhất, để người dân bản miền núi Angola này có đất trồng lúa, để cuộc sống người dân bớt nghèo đói hơn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Chúng ta hãy cùng nhau làm một việc nhỏ giúp loan tỏa hình ảnh đẹp của đất nước, tạo động lực cho team Quang Linh Vlog trên bước đường thiện nguyện giúp đỡ người dân bản vùng núi châu Phi thoát nghèo, cho thế giới thấy được đất nước con người Việt Nam thân thiện và tuyệt vời như thế nào. Cảm ơn các bạn nhiều, chào tạm biệt và hẹn gặp lại.